Xin chào quý cô chú. Mỗi đêm quý cô chú nằm xuống, nhắm mắt lại, tin rằng chỉ cần vài giờ yên tĩnh là đủ để bộ não mệt mỏi và đôi mắt khô rác của mình có thể tự sửa chữa và phục hồi. Nhưng tôi phải hỏi thật, quý vị có cảm thấy giấc ngủ đã phản bội mình không? Nếu quý cô chú thường thức dậy với cảm giác mệt mỏi, đầu óc mơ hồ và đôi mắt cay rát, như thể đã thức trắng đêm, thì quý vị không đơn độc. Hơn 62% người lớn tuổi đang trải qua tình trạng này. Tôi phải nói thẳng một sự thật đủ sức gây sốc. Sau tuổi 60, ngủ thôi là không đủ nữa. Đó không phải là sự nghỉ ngơi, đó chỉ là trạng thái vô thức mà thôi. Tôi muốn chia sẻ với quý cô chú hôm nay, không phải với tư cách một bác sĩ giáo huấn, mà là một người bạn thấy rõ điều gì đang xảy ra sau bức màn. Tôi hiểu cảm giác đó. Quý vị đã có được vài giờ yên tĩnh, nhưng mắt vẫn khô, suy nghĩ vẫn mây mù, và giấc ngủ không còn giải quyết được vấn đề nữa. Tại sao lại như vậy? Quý cô chú có biết không, ngay cả khi quý vị đang ngủ, võng mạc, bộ phận thần kinh của mắt vẫn đang bị viêm âm thầm. Quý vị có ngờ rằng hệ thống dọn dẹp độc tố của não, cơ chế dọn dẹp độc hại khi ngủ, đang hoạt động kém hiệu quả do sự suy giảm liên quan đến tuổi tác. Và còn kẻ trộn thầm lặng nhất, các mao mạch nhỏ li ti nuôi dưỡng dây thần kinh thị giác đang bị co lại, xơ cứng, gây ra tổn thương do vi căng thẳng và tổn thương oxy hóa. Đây chính là kẻ đánh cắp sự phục hồi của quý vị. Hôm nay, tôi sẽ tiết lộ cho quý cô chú 4 loại thức uống ấm áp, được khoa học gọi là nghi thức phục hồi, giúp khắc phục những tổn thương thầm lặng đó, để quý vị khôi phục lại sức mạnh, sự minh mẫn và sự an tâm. Đây là lý do quý cô chú nên nán lại. Quý vị sẽ biết chính xác các thức uống này hoạt động như thế nào, không chỉ làm dịu hệ thống thần kinh, mà còn tăng cường lưu lượng máu đến mắt và giúp não bộ dọn dẹp độc tố trong khi ngủ. Thật bất ngờ, quý vị có thể đã có sẵn chúng trong căn bếp, nhưng quý vị chưa hề biết bí mật khoa học đằng sau cách chúng phục hồi thị lực rõ ràng, sắc nét và làm dịu tâm trí một cách sâu sắc như thế nào. Quý cô chú thân mến, chúng ta vừa cùng nhau vạch trần những kẻ trộm vô hình đang âm thầm đánh cắp sự phục hồi của quý vị trong khi ngủ. Đó là viêm mãn tính ở võng mạc, hệ thống dọn dẹp độc tố của não hoạt động kém và sự co lại, xơ cứng của các mạch máu nhỏ nuôi dưỡng thị giác. Ngủ đơn thuần không đủ để chống lại những tổn thương này. Vậy thì, chúng ta cần làm gì? Tôi muốn giới thiệu với quý cô chú 4 loại thức uống ấm áp. Chúng không chỉ là đồ uống thông thường mà là nghi thức phục hồi, được thiết kế để xoa dịu hệ thống thần kinh, tăng cường lưu lượng máu đến mắt và giúp tâm trí quý vị thật sự tĩnh lặng để phục hồi sâu. 1. Sữa nghệ vàng, cái ôm ấm áp cho não bộ. Chúng ta hãy bắt đầu với thức uống được mệnh danh là cái ôm ấm áp cho cả não và mắt. Sữa nghệ vàng đã được sử dụng qua nhiều thế kỷ, nhưng sức mạnh thực sự của nó đối với người lớn tuổi lại nằm ở bằng chứng khoa học. Thành phần chủ đạo là curcumin, hợp chất hoạt tính trong nghệ. Curcumin không chỉ nằm yên trong dạ dày, nó có khả năng vượt qua hàng rào máu não và đi thẳng vào mắt quý vị. Tại đó, nó làm một nhiệm vụ cực kỳ quan trọng, chống lại chứng viêm mãn tính. Chứng viêm này chính là thủ phạm làm suy yếu trí nhớ và làm hỏng thị lực theo tuổi tác. Một nghiên cứu được công bố năm 2018 cho thấy những người lớn tuổi dùng curcumin hàng ngày đã cải thiện trí nhớ và sự chú ý lên đến 28% sau 18 tháng. Điều đáng kinh ngạc hơn là kết quả quét não cho thấy họ có ít mảng amyloid hơn, những mảng vốn có liên hệ mật thiết với bệnh Alzheimer. Đối với mắt, curcumin cũng là một chiến binh. Năm 2017, một tạp chí chuyên ngành đã báo cáo curcumin giúp giảm căng thẳng oxy hóa và viêm ở bệnh thoái hóa điểm vàng. Nghiên cứu năm 2020 tại Ấn Độ cho thấy người lớn tuổi uống sữa nghệ vào buổi tối trong 6 tuần đã ngủ ngon hơn, giảm mỏi mắt và thị lực ban đêm rõ ràng hơn. Bí mật nhỏ bé để tăng sức mạnh 2.000 lần. Quý cô chú ơi, nếu quý cô chú chỉ uống sữa nghệ không thì thật tiếc, vì hầu hết curcumin sẽ đi qua cơ thể mà không được hấp thụ. Bí mật nhỏ bé này nhưng quan trọng là phải thêm một nhúm tiêu đen. Hợp chất piperin trong tiêu đen giúp tăng khả năng hấp thu curcumin lên tới 2.000%. Không có tiêu đen, quý vị đang lãng phí một liều thuốc tự nhiên quý giá. Vậy, nếu sữa nghệ vàng là một cái ôm ấm áp, thì thức uống tiếp theo lại là một lời thì thầm êm dịu vào những suy nghĩ lo lắng của quý vị. 2. Trà hoa cúc, lời thì thầm dịu êm.
Trà hoa cúc thường bị đánh giá thấp, chỉ là một loại trà ngủ đơn giản, nhưng tôi muốn quý vị hiểu rằng sức mạnh của nó nằm ở việc nó thì thầm sự bình tĩnh vào hệ thống thần kinh của quý vị. Hợp chất cốt lõi trong trà hoa cúc là apigenin, một chất chống oxy hóa tự nhiên. Điều làm apigenin đặc biệt là nó liên kết với các thụ thể GABA trong não quý vị. Đây chính là những thụ thể mà các loại thuốc an thần theo toa thường nhắm tới. Thay vì ép buộc giấc ngủ, apigenin khuyến khích giấc ngủ. Nó không làm tê liệt não bộ, mà chỉ nhẹ nhàng làm dịu nó. Một nghiên cứu năm 2017 cho thấy, người lớn tuổi dùng chiết xuất hoa cúc đã cải thiện đáng kể chất lượng giấc ngủ, đặc biệt là giảm tình trạng thức dậy giữa đêm và những suy nghĩ miên man. Và điều này có liên quan gì đến mắt? Thị giác và dây thần kinh thị giác là phần mở rộng của hệ thống thần kinh trung ương. Khi hệ thống thần kinh của quý vị bình tĩnh, quá trình xử lý hình ảnh cũng được cải thiện. Các chất chống oxy hóa trong hoa cúc còn giúp giảm tổn thương oxy hóa ở mô mắt. Điều này có nghĩa là thị lực rõ ràng hơn, độ tương phản sắc nét hơn và ít mỏi mắt hơn. Vậy, làm thế nào để mắt quý vị được massage nhẹ nhàng trong khi ngủ? Trà hoa cúc còn có tác dụng làm thư giãn cơ nhẹ, nó giúp giảm căng thẳng ở các cơ nhỏ, kiểm soát chuyển động và sự tập trung của mắt. Điều này cực kỳ quan trọng khi các tế bào này trở nên kém linh hoạt theo tuổi tác. Nhưng nếu quý vị cần sự rõ ràng, sắc nét hơn cho thị giác, chúng ta hãy đến với một loại trà thảo mộc ít phổ biến hơn nhưng vô cùng mạnh mẽ. 3. Trà Thila, đơn giản mà quyền lực. Nhìn bề ngoài, trà Thila có vẻ đơn giản, chỉ là một chút ngọt nhẹ và thơm dịu. Nhưng bên dưới hương vị hiền lành đó là một kho tàng thực vật. Thila chứa hàm lượng cao anethon, một hợp chất tự nhiên có đặc tính chống co thắt và chống viêm nhẹ. Điều đặc biệt là anethon làm dịu các cơ trơn khắp cơ thể, bao gồm cả hệ thống mạch máu và mắt. Một đánh giá năm 2019 cho thấy chiết xuất Thila có tác dụng bảo vệ thần kinh mạnh mẽ bằng cách giảm căng thẳng oxy hóa trong mô não. Điều này rất quan trọng vì não bộ lão hóa dễ bị tổn thương bởi các gốc tự do ngay cả khi đang ngủ. Thila còn giúp điều chỉnh acetylcholine, một chất dẫn truyền thần kinh then chốt liên quan trực tiếp đến trí nhớ, sự tập trung và xử lý thị giác. Khi acetylcholine suy giảm, cả sự minh mẫn tinh thần và thị lực đều bị ảnh hưởng. Uống trà Thila giúp mắt và não giao tiếp trôi chảy hơn, ít căng thẳng hơn. Tôi đã nghe về trường hợp của cô Hoa, 74 tuổi. Cô ấy bị sương mù tinh thần, mắt khô và mệt mỏi, không có bệnh lý nghiêm trọng, chỉ là sự căng thẳng thầm lặng của tuổi tác. Sau 3 tuần uống trà Thila vào giờ ngủ, cô ấy nói, tôi thức dậy đầu óc rõ ràng hơn, mắt không còn bị cây rát nữa. Đó không phải là phép màu, mà là kết quả của việc hỗ trợ nhẹ nhàng cho hệ thống thần kinh và mô mắt. Chúng ta sắp quay lại với thành phần vàng, nhưng lần này trong một phiên bản mạnh mẽ hơn và giàu dưỡng chất hơn, được thiết kế để phục hồi sâu hơn nữa. Uống turmeric latte, liều thuốc vàng mạnh mẽ. Bây giờ, chúng ta hãy trở lại với nguyên liệu vàng quý giá, nhưng dưới một hình thức giàu dưỡng chất và hiệu quả hơn, turmeric latte. Turmeric latte là một thức uống có nguồn gốc từ Ấn Độ, còn được gọi là sữa vàng, được pha chế bằng cách kết hợp nghệ với sữa hoặc các loại sữa thực vật và các loại gia vị khác như gừng, quế, tiêu đen. Nó có màu vàng bắt mắt và mang lại nhiều lợi ích cho sức khỏe do các đặc tính chống viêm, chống oxy hóa và kháng khuẩn của nghệ. Đây không chỉ là một thức uống theo xu hướng, đây là sự kết hợp được tính toán kỹ lưỡng giữa nghệ, sữa ấm, tiêu đen và điều quan trọng nhất là một lượng nhỏ chất béo lành mạnh như dầu dừa hoặc bơ đã qua xử lý. Tại sao lại cần chất béo? Vì chất béo giúp đưa curcumin với sự hỗ trợ của piperin trực tiếp và hiệu quả hơn đến não và mắt quý vị trong khi ngủ. Turmeric latte không chỉ giảm viêm mà còn được chứng minh là bảo vệ các tế bào gạch võng mạc khỏi thoái hóa. Trong một nghiên cứu năm 2020, nó còn giúp cải thiện độ nhạy tương phản ở bệnh nhân mất thị lực giai đoạn đầu. Curcumin còn được chứng minh là tăng yếu tố BDNF. Yếu tố này giúp sửa chữa tế bào thần kinh và hỗ trợ cấu trúc giấc ngủ sâu. Điều này cho phép bộ não thực hiện công việc dọn dẹp hàng đêm của nó, loại bỏ tốc tố và củng cố trí nhớ. Độ ấm và chất béo trong turmeric latte giúp kích thích hệ thống thần kinh phó giao cảm, khuyến khích sự trạng thái bình tĩnh và phục hồi. Điều này cực kỳ quan trọng vì khi chúng ta lớn tuổi, phản ứng căng thẳng của cơ thể có xu hướng luôn bật, dẫn đến viêm mãn tính làm tổn thương tế bào não và mạch máu mắt. Turmeric latte giúp phá vỡ chu trình đó. Quý cô chủ thấy đó, mỗi loại thức uống đều có một sứ mệnh khoa học riêng.
Chúng ta không cần thay đổi triệt để, chỉ cần một thói quen yên tĩnh lặp đi lặp lại mỗi đêm. Bây giờ, làm thế nào để kết hợp những thức uống tuyệt vời này vào lịch trình hàng đêm mà không bị nhàm chán hoặc quá sức? Mời quý cô chú cùng tôi khám phá kế hoạch áp dụng đơn giản để phục hồi thị giác và trí não. Chúng ta vừa khám phá ra sức mạnh phục hồi sâu của 4 loại thức uống ấm áp. Quý cô chú đã thấy sữa nghệ vàng giúp chống viêm và cải thiện trí nhớ. Trà hoa cúc thì thầm sự bình tĩnh vào những suy nghĩ miên man. Và trà thì là mang lại sự rõ ràng, sắc nét cho thị giác. Quý vị cũng hiểu rằng sau tuổi 60, ngủ thôi là không đủ nữa, vì não và thị lực luôn bị tấn công âm thầm. Bây giờ, một câu hỏi quan trọng xuất hiện. Làm thế nào để đưa những kiến thức quý giá này vào cuộc sống hàng đêm của quý vị mà không cảm thấy quá tải hay rắc rối? Tôi hiểu, kiến thức mà không có thực hành thì chẳng thay đổi được điều gì. Sự chữa lành không đến từ một viên thuốc thần kỳ, mà đến từ một thói quen yên tĩnh, lặp đi lặp lại hàng đêm. Tôi muốn quý cô chú hiểu rằng, quý vị không cần phải uống cả 4 loại đồ uống này cùng một lúc. Trên thực tế, xoay vòng chúng lại tốt hơn. Điều chúng ta cần là biến thức uống thành nghi thức phục hồi. Quy tắc vàng, biến thức uống thành nghi thức tĩnh lặng. Quý cô chú hãy bắt đầu bằng một thói quen đơn giản, không bị phân tâm. Hãy bắt đầu với chỉ 1 ly mỗi tối, khoảng 45 đến 60 phút trước khi ngủ. Hãy loại bỏ mọi thứ gây sao nhãng, không tivi, không điện thoại. Đây là khoảnh khắc để quý vị và hơi ấm của chiếc cốc thì thầm với cơ thể rằng, bây giờ quý vị đã an toàn, hãy buông bỏ. Hãy để đó là một khoảnh khắc tĩnh lặng mà bộ não quý vị mong chờ. Làm thế nào để cơ thể báo cho quý vị biết nó cần gì đêm nay? Làm sao để biết tối nay nên chọn sữa nghệ hay trà hoa cúc? Câu trả lời là, hãy tin vào cơ thể quý vị, nó biết nó cần gì. Chúng ta chỉ cần học cách lắng nghe tín hiệu của nó. Kế hoạch xoay vòng thông minh. Thay vì dùng cố định, các chuyên gia khuyên quý vị nên xoay vòng các thức uống dựa trên cảm nhận của cơ thể mỗi đêm. Nếu quý vị cảm thấy tâm trí bồn chồn hoặc giấc ngủ nông, hãy chọn trà hoa cúc vì tác dụng làm dịu tự nhiên của arpegenin. Nếu quý vị cảm thấy mắt mờ hoặc cơ thể đau nhức sau một ngày dài, hãy chọn turmeric latte để curcumin bắt đầu chống lại chứng viêm âm thần bên dưới bề mặt khi quý vị ngủ. Đối với những ngày mà mỏi mắt là chính hoặc sự tập trung bị phân tán, trà thì là sẽ mang lại sự rõ ràng và cân bằng nhẹ nhàng. Và nếu quý vị chỉ cần một thức uống bổ dưỡng, phục hồi tổng thể cho cả não, mắt, thần kinh và ruột, sữa nghệ vàng là người bạn đồng hành tốt nhất. Chỉ cần 7 đêm cam kết, quý vị sẽ thấy sự khác biệt. Sự phục hồi không đến từ điều kỳ diệu, mà từ sự kiên trì. Tôi muốn gợi ý một nhịp điệu đơn giản cho một tuần để quý vị dễ dàng áp dụng ngay đêm nay. Ví dụ, quý vị có thể dùng trà hoa cúc vào thứ Hai và thứ Năm để làm dịu những suy nghĩ đang đua tóc, turmeric latte vào thứ Ba và thứ Bảy để giảm viêm thầm lặng, sữa nghệ vàng vào thứ Tư và Chủ nhật để phục hồi tổng thể thần kinh và thị lực, và trà thì là vào thứ Sáu để cân bằng các giác quan và tăng cường sự tập trung cho ngày hôm sau. Quý cô chú ơi, đây không phải là một quy tắc nghiêm ngặt, mà là một hướng dẫn nhẹ nhàng. Sức mạnh thực sự nằm ở việc quý vị tạo thói quen cho chính mình, 1 ly mỗi đêm. Nếu quý vị cam kết chỉ trong 7 đêm, quý vị sẽ bắt đầu cảm nhận được sự thay đổi. Buổi sáng rõ ràng hơn, thị lực sắc nét hơn và tâm trí không còn vội vã nữa. Việc phục hồi không đến trong các thủ tục hay viên thuốc, mà nó bắt đầu bằng một tách nước ấm, một lựa chọn thầm lặng được lặp lại hàng ngày. Quý cô chú hãy nhớ rằng, quý vị không quá già để phục hồi tâm trí của mình. Quý vị không quá muộn để bảo vệ thị lực của mình. Quý vị không hề đơn độc. Nếu video này đã giúp ích cho quý cô chú theo bất kỳ cách nào, tôi rất vinh dự nếu quý vị có thể thực hiện những điều sau. Nhấn nút thích video này. Chia sẻ nó với một người bạn hoặc người thân lớn tuổi đang phải vật lộn với tình trạng mệt mỏi và mắt khô. Để lại một lời bình luận bên dưới. Hãy cho tôi biết quý cô chú sẽ thử loại thức uống nào trong tối nay. Và nếu quý cô chú chưa thực hiện,
Xin hãy đăng ký kênh Radio Tuổi Vàng để không bỏ lỡ bất kỳ bước nào trên con đường trở lại sự mạnh mẽ, sự rõ ràng và sự an tâm. Hãy nghỉ ngơi thật tốt trong đêm nay. Quý vị xứng đáng với điều đó. Xin cảm ơn quý cô chú vì đã ở lại với tôi đến cuối cùng. Chúc quý vị ngủ ngon và phục hồi sâu.